Xin chào cả lớp, hôm nay mình học video tiếp theo, video số 28 ha. Đây cũng là video cuối cùng trong khóa học PPC căn bản của lớp mình. Thì video hôm nay mình sẽ nói về How Buyer Psychology Affect, tức là video này nó sẽ nói về tâm lý khách hàng ha. Tâm lý khách hàng sẽ bị tác động bởi những gì khi mà họ mua một cái sản phẩm trên Amazon. Thì cái bài này cũng gọi là chia sẻ về khái niệm, về cách nhìn của anh này khi mà anh đóng vai là một khách hàng trên trên Amazon. Thì khi mà mình lướt listing của các seller ở trên Amazon chẳng hạn, thì yếu tố nào giúp cho khách hàng quyết định là mình phải mua sản phẩm này hay là không mua sản phẩm kia chẳng hạn. This video, I'm gonna talk about buyer psychology. So, why is buyer psychology important to PPC? Well, because if someone's buying, um, based on here, right at the top, or scrolls down, and buys, might buy around here, it makes a big difference. Now, it makes a big Nó quan trọng tại vì như thế nào, tức là khi mà khách hàng quyết định mua một cái sản phẩm ở trên cái phần trang đầu của Amazon hay họ lướt xuống cái phần dưới của Amazon thì nó sẽ rất là khác nhau ha. Nó sẽ tác động đến cái hành động của seller của mình. difference because it's gonna significantly impact how you're gonna bid. If constantly decreasing bids is a smart idea, or maybe sometimes increasing bids is a smarter idea. And it's also gonna help you understand placement, and like adding bid percentages based on placement. So Thì nó sẽ tác động đến seller của mình như thế nào, mình sẽ có một thời điểm mình quyết định có nên tăng cái mức bid của một cái từ khóa đó lên hay không, hay là mình cần nhất phải mình giảm mức bid xuống chẳng hạn để mà tối ưu hóa cái phần ACoS. Hoặc là nó cũng sẽ giúp các cái seller quyết định xem có nên đặt cái phần placement report không, tức là ờ, hiển thị sản phẩm của mình á, ở trên một cái trang cụ thể nào đó, hoặc là trên giữa trang hay là cuối trang của một cái trang Amazon khi mà khách hàng lướt chẳng hạn. let's take this example: collagen powder. I search for collagen powder Ví dụ như ở đây anh sẽ lấy trường hợp ví dụ như cái sản phẩm mà anh đang bán ha, collagen powder ha. and I look here. So, we're just gonna assume that we don't like, sponsored or not, it's all the same. I Rồi ở đây ví dụ như anh khi anh lướt từ trên xuống dưới thì anh sẽ bỏ qua các cái yếu tố về sponsor hay không ha, tức là các cái seller có quảng cáo hay không ha, bỏ qua các yếu tố đó. see here, Vital Proteins collagen. It's a bestseller. It's $43. I see this one. It's Amazon's choice. It's $28. I'm gonna read here. It says, collagen powder, dairy free, blah blah, collagen peptides, grass fed. Okay, grass fed. So they're kind of the same. Hai cái listing vừa rồi thì khi mà anh lướt qua thì anh sẽ chú ý cái gì? Thứ nhất là tại vì anh đang đóng vai là khách hàng ha, thì anh sẽ chú ý thứ nhất là về giá này, thứ hai là một cái dấu ví dụ như là Amazon Joy này hay là cái gì đó. You know, and Anh tiếp tục lướt xuống ha. again, this is another one. Double hydro. Anh cũng sẽ đọc qua cái phần title ha, cái phần tiêu đề. Thì đối với hai cái listing ở trên thì tiêu đề nó cũng không có gì gọi là đặc biệt, nó cũng sản phẩm nào nó cũng khá khá na ná nhau, giống nhau. Visualized. I don't even know what that means. Nhiều khi có một số tiêu đề, ví dụ tiêu đề này anh đọc anh cũng chả hiểu cái tiêu đề nó nói về cái gì nữa, vì nó sẽ có một số cái thuật ngữ á. This one has vitamin C. Um, we keep reading. Collagen peptides. Really, like, nothing stands out to me. Thì anh lướt xuống qua một lượt thì anh thấy thì chưa có cái gì gọi là nổi bật lên cụ thể để đập vào mắt cái khách hàng, cái đối tượng ảnh là người mua ha. Chưa có một cái gì gọi là nổi bật, có một cái seller để gọi là thu hút khách Where hàng. I can say, okay, this is the best one. I can see, okay, 2,000 reviews, 11,000 reviews, Anh cũng sẽ đi cái lượt review ha, cái lượt review của khách hàng. 5,000 reviews, 1,000 reviews, 5,000 reviews, 2,300 reviews. Okay, so all of them have good reviews. So what I'm gonna do is I'm gonna start doing this. Rồi nhìn sơ qua thì thấy tất cả các cái bạn seller này đều có review tốt ha, cái lượng review khá là tốt ha. Bước tiếp theo là anh sẽ làm gì đây? Open Anh sẽ mở một cái listing cụ thể của một cái bạn seller trên này ha. link in new tab. Open link in new tab. Okay, so let's actually do it. Tức là bạn sẽ thấy cái bạn nào nó khá là nổi trội á, thì bạn sẽ mở ra cái listing riêng ha để bạn xem. Open link in new tab. Okay, this one.
Let's do this one. Open link in new tab. Then I'm gonna go here. Once I've opened the link in a new tab, and I'm gonna start checking it out. Okay, great. I'm gonna look at this. Gonna look at the ingredients label, obviously. Once it loads. Bạn sẽ nhìn vào cái phần gọi là những cái công thức á, những cái nguyên liệu nào để cấu thành nên cái sản phẩm này ha. Bear with me, guys. All right, so basically what I'm gonna do is I'm gonna start looking through the images. I'm gonna go to this one. I'm gonna start looking through the images. Khi mà đầu tiên bạn click vào thì bạn sẽ để ý cái phần hình ảnh cái sản phẩm ha. I'm gonna start looking at the ingredients. I'm gonna start like reading all this. It's gonna be so much information. Nhìn vào hình ảnh ha, và đọc cái phần description ha, đọc cái phần nội dung, xem mấy cái bạn này viết là gì trong đó. But what I'm getting at is I am not going to be making a quick decision such as, all right, I'm buying this one. Nhưng mà có một cái yếu tố bạn có thể làm liền, tức là gì? Bạn sẽ chưa quyết định mua vội ha. Tức là bạn sẽ không có quyết định là nhảy vào mua sản phẩm này liền hay là mua sản phẩm này liền. Right? Because I don't know what the difference is. There's so many options here. Which one's the best for me? I'm not sure. Tại vì ở đây nó có quá nhiều sự lựa chọn ha, và bạn chưa biết cái sản phẩm nào là phù hợp nhất với bạn. Nên bạn cũng không chắc là mình nên mua cái sản phẩm nào. So in this case, buyer psychology being top of first page might be beneficial if you have something like a bestseller badge or an Amazon's choice. Như vậy quay trở lại cái phần đầu tiên là về tâm lý khách hàng ha. Khi mà đứng giữa cái sự lựa chọn quá nhiều option như vậy, có quá nhiều sự lựa chọn như vậy, và bạn cũng chưa biết cái nào phù hợp với mình, thì cái yếu tố đầu tiên bạn sẽ chọn là những cái sản phẩm mà có cái danh hiệu này này, bestseller, hoặc là có cái danh hiệu là Amazon Choice này này, để khách hàng quyết định ha. Choice badge, because it's like, wow, bestseller badge, and then I scroll down again, and I can see your branding again right here. So sponsored, you're back here again, you're here. So I've seen you multiple times. Và khi mà khách hàng kéo xuống chẳng hạn, bạn thấy cùng một cái anh người bán đó, nhưng mà anh có rất là nhiều sản phẩm khác nhau ha. Like I kind of remember who you are now. So Và khách hàng cũng khá là biết là anh này là ai rồi, tại vì nó sẽ có cái phần brand ở đây ha. Thì anh sẽ gọi là có một tiêu chí nào đó nổi trội, đó là định dạng về tên và thương hiệu khách hàng. that's when this would make sense if you have this badge, because it makes a big deal. But there's a good chance someone's gonna click here, but then they're gonna click a bunch of other ones, and they might choose a different one. They might be like, oh, like this is too hard of a decision. So these are cases where being in the top of first page might not be the greatest idea, and where you know not that it might not be the greatest idea. It's just if it's expensive, decrease the bid and drop down to let's go. Where's the next sponsored positions? Như vậy trong trường hợp này anh rút ra một kết luận là nhiều khi ở trên trang top đầu tiên của Amazon cũng chưa phải là sự lựa chọn tốt nhất ha. Ví dụ như có một cái sản phẩm hồi nãy á, cũng là đứng trên trang đầu đây, sản phẩm này. Tuy nhiên ờ, có thể là nếu mà anh này là đứng vai trò là người bán sản phẩm này chẳng hạn, thì anh có thể sẽ là cân nhắc. Nhiều khi đứng trên top đầu của trang Amazon này chưa phải là tốt nhất đâu, mà có thể khách hàng họ sẽ lướt xuống những cái sự lựa chọn ở dưới bên á. Cho nên khi mà anh đã có cái luồng suy nghĩ như vậy thì anh sẽ ừm, có cái suy nghĩ là anh phải đặt lại mức bid giảm xuống, không nhất thiết phải là nằm xuất hiện ở ngay trên đầu trang Amazon như vậy ha. It's just if it's expensive, decrease the bid and drop down to let's go. Where's the next sponsored positions? Right here. Ví dụ như không cần phải xuất hiện ở trên kia, mà anh sẽ giảm mức bid sao cho cái sản phẩm của anh nó xuất hiện ở dưới này chẳng hạn. Come down right here. There's a big chance that I'm gonna go all the way down here. Um, as you can see, once you go down here, there's like some newer buyers. So, people who are buying stuff like this are they wanna browse. They wanna like see what. Tại vì đối cái sản phẩm đặc thù của anh á, thì anh nói là sản phẩm khách hàng có cái thói quen họ sẽ lướt xuống ở dưới ha.
họ tìm kiếm cái sản phẩm mới chẳng hạn, chứ không nhất thiết phải là chọn mua ngay những cái sản phẩm ngay trên đầu tiên. What are all the different options that I have? Để xem khách hàng họ có những cái sự lựa chọn nào mới không, hay là sản phẩm nào mới chẳng hạn, thì thông thường nó sẽ xuất hiện ở dưới trang chẳng hạn. Okay, great. So now we go to something like this. Bây giờ anh đi qua một cái ví dụ khác ha, ví dụ như là mua dao chẳng hạn, mua dao mà dành cho cắt bít tết ha. Steak knife. Okay, well, these are not what I want. This is kind of what I want. This is not what I want. Okay, I have no idea why steak knife. Um, all right, let's skip this one. I thought this was gonna be a good one, but apparently steak knives are plastic. But anyways, let's assume that we were gonna go with this one. So there's not even sponsored ads in here. All right, here's the first sponsor. Okay, I'm gonna just ignore this one because it's a very weird. Bỏ qua sản phẩm này ha, tại vì anh nói cái anh cũng không có kiến thức nhiều về cái sản phẩm dao này mình. Thứ hai là các cái seller ở đây cũng ít chạy quảng cáo á, nên anh không nói được, anh sẽ đổi sản phẩm khác. Concept. Okay, let's go here. Something that makes sense. Food scale. Cân điện tử ha, cân cân thực phẩm, cân thức ăn ha. I want to buy a food scale. So what I'm gonna do here is Giả dụ như anh này anh muốn mua một cái cân cân điện tử thực phẩm chẳng hạn, cân thực phẩm ha. I'm gonna look. Okay, $8 looks like a good food scale. $15, $40. This looks fancy, but out of my Anh xem phần giá cả ha. price range. The 8 one again, it's 10,500 reviews. Okay, you know what? I'm just gonna buy this one. It looks good. 10,500 reviews. This is the case where you want to be in the first, top of first page, because I don't care about all of these. Like, I'm sure there's a lot of amazing things, but I'm not browsing. I basically, like, this is what I want. I already found. Trường hợp này là trường hợp mà các seller có thể cân nhắc là các bạn sẽ muốn sản phẩm của mình ở ngay trên trang top đầu của Amazon ha. Có thể là vì bạn có rất là nhiều lượt review này, rồi giá cả của bạn cũng rất là tốt này, 8 đô mấy hoặc là 14 đô. So với sản phẩm bên này 39 đô rất là cao ha. What I want. It's Tại vì bạn bạn này đóng với khách hàng thì bạn cũng không, tâm lý của bạn cũng không có muốn lướt nhiều quá để so sánh giá cả đó. it's gonna look something like this or like this. These probably look better than this. Maybe I would do this one. I don't know, but I'm definitely not going past, like, because okay, we're gonna assume this is a like one page, like right here. I'm not going past this. Like, once I see this, I'm like, okay, I'm done. I'm done. Let me go back up. Let me go back up to the stuff with the good reviews. Okay, 10,500 reviews, the cheapest one, done, sold. So this is buyer psychology, where you Thì có thể bạn sẽ mua cái này ha, lượt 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 review nhiều nhất và giá cả tốt nhất ha. Thì đây là một cái quy trình đơn giản của một cái người mua. it's very important for you to be on the top of the first page. Như vậy điều quan trọng phải là xuất hiện trên trang đầu của Amazon ha. So I'm giving you these examples so you can start evaluating your product, and figuring out if it's going to make sense for you to want to aggressively be on the top of the first page, Điều này sẽ giúp cho mình đánh giá là sản phẩm của mình phải nhìn lại cái phần sản phẩm của mình xem mình có muốn gọi là xuất hiện trên trang đầu tiên của Amazon hay không. because your conversions might be a lot better, or if it's okay if you're down in this position, like Thì lúc đó mình sẽ cân nhắc xem khi mà mình ở trên top đầu của Amazon như vậy thì tỷ lệ của chuyển đổi của mình có tốt hơn hay có tốt hơn hay không, hay là mình nên xuất hiện ở trang dưới của Amazon này chẳng hạn. we talked about with the collagen product. Now let's look at this whiskey set. Bây giờ bạn nhảy qua một cái ví dụ khác ha, bộ whisky ha. Bộ whisky này làm quà tặng này. So these are the ones that are in the top 3, but let's see here. I'm looking for a whiskey set. What do I want to buy? Well, this looks nice. This looks pretty cool too. This looks good. It comes with the rocks. This shows you the whiskey, so it's kind of enticing too. Nice little wooden box. This one doesn't have a box. This Bạn sẽ xem chi tiết từng sản phẩm ha. Sản phẩm có hộp hay là sản phẩm không có hộp này. Bạn lướt qua xem phần giá cả hay là cái phần sản phẩm trong đó nó có phù hợp hay không. one, now that's something you put at the office. Ví dụ như sản phẩm này thì nó sẽ rất là phù hợp khi mà để trong văn phòng chẳng hạn. Something you might want to give your boss. Có thể là mình muốn tặng cho sếp của mình ha. Point is, it's been nice scrolling and looking at all these ideas. So the buyer psychology for
Thì cũng rất là hay khi mà khách hàng ví dụ họ lướt từ trên xuống dưới. Thì For someone looking for something like this is ở đây cũng tùy thuộc vào tâm lý khách hàng nữa ha, tâm lý người mua họ muốn tìm cụ thể cái gì. definitely, oh, this is a custom engraved one too. So, there's tons of stuff you can find out here. But anyways, point is the buyer psychology of someone who's gonna buy a whiskey set or something like that's giftable or something like that where it's not very defined is I don't okay, so this stuff's on the top of the first page, but that's not where my shopping's gonna end. I'm gonna browse, I'm gonna look at all the different options that I have. I'm gonna look at whoa, look at this, come on, that's Như vậy nhiều khi xuất hiện lên trang đầu chưa chắc là hay ha. Có một số khách hàng họ sẽ muốn lướt chẳng hạn, họ tìm sự đa dạng của sản phẩm á. Chờ xíu. Ôi trời. Không, kịp ha. that looks pretty cool. I'm gonna keep browsing. I bet I'm gonna find something even cooler. Um, let's go to the second page. Why not, right? But anyways, that's my point of all this is someone here is based on his buyer psychology, he's not gonna buy right off the first three spots. So I wouldn't worry too much here. If you're spending a lot of money being up here, you just decrease your bids. You're probably gonna convert a lot better at the bottom. When someone sees something they like, or it's not gonna convert a lot better. It's just gonna cost you a lot less and probably still convert just as well. Because if someone sees your product, then it's like, oh wow, this is awesome. Like I want this. Then they're gonna buy it because that's the kind of product this is. Now let's look at beard trimmer. This is another one where it's like, Ví dụ đợt này bạn chuyển qua một cái sản phẩm mới ha, một cái tông đơ á. okay, 35, 13, these are the sponsored ones. I'm gonna go down. Um, there's so many different options um, that I'm gonna start scrolling and I'm gonna be like, okay, so let's like first of all, what's my budget? I don't want to spend $75, so Ở đây bạn sẽ xem xét về cái phần ngân sách của mình ha. Các bạn lướt từ trên xuống dưới có thể có một số sản phẩm bạn nghĩ là không đáng để tiêu, ví dụ như là chi $75 cho cái phần cho một cái tông đơ chẳng hạn, bạn nghĩ không đáng ha. let's say like let's say $30 is my budget. So Ví dụ như $30 là cái ngân this sách của stuff bạn is a ha. little bit too expensive. Um, let's go back up. Back up. Here, this is 35, 33. This is 12. It looks a little bit too cheap. Ví dụ như cái này $12 nó vẻ rẻ tiền quá ha. This kind of looks, nice. This has different clippers, but this has like the head. So I might say, okay, let me go with this. So point is, again, stuff like this where there's so many options and there's so many customizations and things like that is most likely getting these positions is not going to matter as much as just having what the person is looking for. So Cho nên ví dụ như khi mà đi đi đến một cái sản phẩm mà nó có nhiều sự lựa chọn và có nhiều cái gọi là cái mẫu mã khác nhau để khách hàng lựa chọn ha, thì nhiều khi nằm trên một cái trang đầu tiên chưa phải là cái sự lựa chọn, cái sự lựa chọn tốt nhất của các seller. if you're in one of these positions, that's fine. If you're on page two, that's fine because Như vậy là ví dụ như nhìn nhìn sơ qua sản phẩm này chẳng hạn, nhiều khi mình nằm ở dưới này cũng không phải là vấn đề quá to tát lắm ha, có thể nằm ở dưới này cũng được chứ không nhất thiết phải là xuất hiện trên trang đầu. if you're down here, that's fine because someone who's buying trimmers, he's not going to make an impulse decision. This is something that's going to last a long time. Again, this is another case where, you might not really care about the top of the first page. So buyer psychology is very important, guys. Make sure that's something you take into account when you're, structuring your PPC campaigns, depending on what your product is. If your product is, just like the food scale, where, these top three Như vậy là mình phải căn cứ phải phụ thuộc vào sản phẩm của mình là cái gì ha, để mình có một cái chiến lược gọi là PPC cho nó phù hợp. Ví dụ ở đây là cái cân thực phẩm chẳng hạn. spots are probably going to drive all the sales. Okay, then maybe for most of your long tail keywords, you want to be aggressive and try and get that first spot. Increase your placement by
50% or whatever your placement bid. But for other stuff like the collagen powder or the whiskey Ví dụ sản phẩm này thì anh sẽ tập tập trung vào những cái từ khóa long term, những cái từ khóa dài á ha. set or even the beard trimmer, don't worry about it too much. Maybe you want to float in between page 1 and page 2. Maybe it doesn't even matter at all. Đối với những cái sản phẩm còn lại như là collagen hay là cái tông đơn vừa rồi chẳng hạn, có thể là mình sẽ xuất hiện ở phần dưới sản phẩm của chẳng hạn, phần phần trang dưới của Amazon ha. Collagen powder, you could probably be in page 4 and you'll still make sales on a lot of long tail keywords. So Hoặc là buyer psychology thậm chí cái sản phẩm Amazon của anh này, anh nằm ra trang 4 anh cũng ra sale được ha. is very important, guys. Make sure that's something you take into account. Rồi, kết thúc video này ha.